8 chiếc xe tải lớn chạy thẳng lên con đường mới. Đường làng đầy người già và trẻ nhỏ. Một cảnh tượng ngoạn mục của Lương Sơn Bạc. Võ Tổng dẫn theo chị gái đi tiễn chồng chị và đoàn xe. Anh hứa nhớ chắc chắn phải chú ý đến an toàn. Tôi chỉ có thể tiễn các bạn đến đây thôi. Huynh đệ, đã ra khỏi làng rồi thì không có chuyện an toàn nữa. Anh chắc chắn hôm nay muốn đến Lan Thành à? Việc của chú hai tôi phải đi, không thể trốn tránh được. Không có tôi, không thể hoàn thành nhiệm vụ. Hứa Kiến Quốc muốn nói, Võ Tổng sao lại quan tâm đến việc của chú hai anh ấy như vậy, nhưng không nói ra được. Biết rằng anh ấy muốn kiếm người chăm sóc cho ông nội anh ấy, cố gắng để mọi thứ hoàn hảo nhất có thể. 8 tay sai của Lỗ Mãi đang đợi ở bên đường. Ông Lỗ Mãi này hơi quá đáng, không thể cho họ vào Lương Sơn Bạc sao? Đến nhà Võ Tổng ăn một bữa, mang theo 16.000 tệ và đã thỏa thuận với anh Hứa. Số tiền này sẽ được Võ Tổng trao tay cho họ. Đội trưởng Giang, chút lòng thành của tôi, anh đừng ái ngại, anh nhận đi cho tôi thấy thoải mái. 2.000 tệ mỗi người. Tôi biết về nguy hiểm trên đường, không có sự bảo vệ của các anh, chúng tôi, hai anh em không thể thành công trong công việc này. Đội trưởng Giang, đừng nghĩ rằng tôi Võ Tổng là người không biết cảm ơn các anh. Đừng nói rằng 2.000, thậm chí 20.000 tệ cũng là ít. Làm ơn hãy nhận nó. Anh Giang không từ chối, tay đã vươn ra và cầm lấy. Huynh đệ, tôi cảm ơn, nhưng lần sau đừng làm vậy nữa nhé, tôi thấy ngại lắm. Lão Giang đi về phía đoàn xe, gọi một câu, anh em lên xe, xuất phát. Cảm giác không thoải mái trong lòng Võ Tổng ngay lập tức biến mất. Lão Giang khiến anh ta cảm thấy thoải mái tột độ trong lòng, chỉ sợ anh ta từ chối, không được vi phạm kỷ luật, không được đẩy số tiền này nọ qua lại. Sau khi đưa chị về nhà, Võ Tổng đến Trung tâm Thương mại Châu Á. Hứa Kiến Quốc đã liên hệ trước với quản lý Trung tâm Thương mại Châu Á, là chủ nhiệm Ngụy, nói rằng Võ Tổng đặc biệt tìm quản lý trung tâm, thảo luận về việc thuê mặt bằng. Võ Tổng, dù tôi chưa gặp anh, nhưng tôi đã nghe nhiều về anh. Đoàn xe của Hứa Kiến Quốc đã xuất phát, chúng ta cứ yên tâm chờ hắn làm hậu cần. Xin chào, chủ nhiệm Ngụy, đã làm phiền anh rồi. À, không cần lo lắng, có một số chỗ ở tầng 3, có 2 chỗ ở tầng 5. Nếu là bán quần áo, tôi đề xuất anh nên thuê quầy bên cạnh cầu thang tầng 5. Bao nhiêu người? Hiện tại, có 2 người, 2 cô gái. Ồ, họ là ai? Em gái tôi, Lý Tiểu Nga, hiện tại cũng đang bán quần áo ở trung tâm này. Lý Tiểu Nga, tốt nhỉ? Có kinh nghiệm thì càng tốt. Trước khi đến, tôi đã thấy vị trí đó tốt. Ký hợp đồng một cách gọn gàng và nhanh chóng. Ký tên và đóng dấu 2 bản. Hôm nay tìm mặt bằng không phải là mục đích chính. Mục đích chính là tìm mẹ Lý Tiểu Nga. Vừa rồi có chuyện gì vậy? Sao lại bị trách mắng? Ông chủ của cô à? Cô ấy không phải là ông chủ. Sổ sách tính toán sai. Chú hai của tôi và mẹ cô đã suy nghĩ như thế nào? Lý Tiểu Nga ngước lên và ném một cái nhìn vào Võ Tổng. Chị tôi không đồng ý. Võ Quân cũng không đồng ý. Chị cô không đồng ý à? Liệu hai chị em cô không nhận ra sao? Mẹ cô và chú hai tôi rất vui khi ở bên nhau. Tập Lý Tiểu Nga không nói gì, Võ Tổng nói trực tiếp và rõ ràng. Ở tầng 5, tôi có một gian hàng. Sau 10 ngày bán quần áo hoa, chỉ có duy nhất một cửa hàng bán độc quyền. Có hứng thú không? Một cái áo bán 200 tệ. Trước hết, tôi sẽ cho cô 500 cái. Khi cô kiếm đủ vốn, hãy trả lại tôi phần vốn. Phần lợi nhuận còn lại sẽ là của cô. Cô gái nháy mắt, không tin vào mặt. Thật à? Gian hàng của tôi, quần áo của tôi, hãy coi như cô đang làm việc cho tôi. Vậy cô muốn kiếm 10.000 tệ trong 1 tháng hay là 1.200 tệ trong 3 tháng? Cô gái nhíu mày, do dự trong 5 giây và hỏi trực tiếp. Anh làm điều này vì chú hai của anh và mẹ tôi phải không? Chỉ để tôi cố gắng kiếm tiền, phải không? Tôi thích tính cách thẳng thắn này. Nói thật, tôi chỉ muốn cô kiếm nhiều tiền hơn, đưa cho cô lợi ích thực sự. Sau đó, tôi sẽ khiến cô đồng ý chuyện giữa chú hai của tôi và mẹ cô. Cô có làm không? Tôi cho cô thời gian mấy ngày, nhưng sau 10 ngày, nếu cô thực sự không làm, địa điểm đó sẽ thuộc về người khác. Nói xong rồi quay lưng đi. Cảm nhận được đôi mắt phía sau lưng đầy hy vọng. Mỗi tháng có thể kiếm 1 vạn tệ, ai không muốn làm? Nhưng chị có đồng ý không? Võ Quân có đồng ý không? Sau khi Võ Tổng đến, Lý Tiểu Nga càng mơ màng hơn. Trước khi tan làm, lại bị quản lý trung tâm mắng mỏ. Á, cô gái. Hả? Chủ nhiệm Ngụy, anh gọi tôi sao? Cô gái nói chuyện thế nào rồi? Cô có muốn làm công việc này không? Tôi cần suy nghĩ thêm 2 ngày. Nhưng cô gái, tôi muốn nhắc cô một điều. Nếu cô bỏ lỡ cơ hội này, cô chắc chắn sẽ hối hận. Võ Tổng là người có tài năng, nếu cô làm theo anh ta, chắc chắn sẽ thành công. Anh nói hắn ta rất giỏi. Nhà hắn ta không phải là nông thôn sao? Điều này có liên quan gì đến việc anh ấy đến từ nông thôn hay không? Cô gái mở gian hàng bán quần áo trong trung tâm thương mại. Anh ta thực sự muốn giúp cô. Tất nhiên cô cũng biết anh ta có mục đích. Nhưng cô gái, tôi nghĩ mục đích của anh ta là tốt. Lý Tiểu Nga do dự một lúc, cắn chặt môi, quyết đoán. Tôi sẽ làm, Ngụy chủ nhiệm ạ. Tôi có số điện thoại của anh ta, tôi sẽ liên lạc với anh ta ngay bây giờ. Trên đường tìm chú hai, trong lòng tôi đột nhiên nảy ra một ý tưởng tốt. Thuyết phục chú hai cùng Lý Thẩm bỏ trốn đến Lương Sơn Bạc. Chỉ cần bọn họ vào địa bàn của mình, rắc rối phía sau, lửa đến nước chắn, nước đến đắp đất. Thời gian này,
Ông nội cứ nói mỗi ngày, ông nội sẽ chết trong năm nay. Đại lang phải làm sao? Khi nói câu này, còn đưa tay lau nước mắt, ngồi trên bục cửa một mình, ngơ ngác suốt nửa ngày. Võ Tòng, chú hai của con cô đơn đấy. Câu này khiến Võ Tòng cảm thấy rất khó chịu trong lòng. Ông nội thật sự muốn nhắm mắt rồi. Chú hai cô đơn là niềm tiếc nuối trong lòng ông nội. Ông nội ôm niềm tiếc nuối này rồi đi. Làm sao có thể nói là sống cuối đời an nhàn. Cháu trai không thể chịu đựng được nỗi niềm này. Xe máy chạy đến khu đất của Võ Quân, tin thẳng chú hai. Chú hai, tương lai tôi sẽ dẫn chú và Lý Thẩm ra đi. Chúng ta quay về làng và không ra ngoài nữa. Ý của cháu trai nói ra, làm cho Võ Đại Lang ngạc nhiên. Võ Tòng, cháu làm sao dám dẫn chú và dì Lý trốn về Lương Sơn Bạc. Không được, không được. Chú hai hãy nghĩ xem, nửa năm trước chú đã dám quyết định. Bất chấp họ 4 người cắt đứt quan hệ cha con với chú. Ly dị với Vương Cầm, chú không dám dẫn dì Lý đến Lương Sơn Bạc cùng tôi à? Chú hai hãy thể hiện sự quyết đoán như lúc 6 tháng trước. Việc này không thể do dự. Hãy nghe lời của cháu trai này. Dẫn dì Lý về Lương Sơn Bạc của chúng ta. Tôi tin chắc chị Hồng, chị Hiệp sẽ không dám hò hè với tôi một tiếng. Võ Quân không đồng ý. Trước hết, để tôi che chở cho chú vụ này. Võ Đại Lang run rẩy cả hai tay. Quyết định không do dự của ông ấy 6 tháng trước, ly dị với người phụ nữ trong gia đình Vương, không chỉ không để người trong làng cười chế nhạo ông ấy, ngược lại hoàn toàn, người trong làng nhìn ông ấy cao hơn, nói rằng chú hai của Võ Tòng sẽ sống lại lần nữa. Võ Tòng, điều này quá đột ngột.